Lý trí tìm kiếm, nhưng chính trái tim mới tìm thấy. Chà, bắt được quả tang nhá. Các bạn biết không, Quick nhà ta rất chi là điệu. Hắn ta lấy chiếc đĩa CD ra chả để xem nhưng thực ra là để soi gương đấy. Cái gì? Chứ còn gì nữa, điệu quá đi mất. Thôi không phải vuốt tóc nữa đâu, dung nhan như thế là handsome lắm rồi. Không, đây tự nhận thấy bản thân không hề đẹp trai tí nào, nhưng được cái là trông rất thân thiện, dễ mến. Cứ tưởng tượng ra đấy chứ Snow chẳng thấy dễ mến tí nào, dễ ghét thì đúng hơn ấy. Không dễ mến mà ra đường tự dưng ấy, có những người chẳng quen gì cười với mình. Đây đâu cần phải quan hệ rộng như Snow mới có người chào hỏi. Đấy, như lúc nãy đi ở đoạn ngã tư Tràng Thi quán sứ, Snow chẳng nhìn thấy rồi còn gì. Có mấy người không quen biết tự dưng quay ra nhoẻn miệng cười với Quick em cái. Thế á? Chỗ phố đấy có nhiều nhân vật VIP lắm ấy. Sao Snow biết? Mà Snow cũng hay vào mấy shop thời trang với nhà hàng Vũ Trường Sành Điệu ở đoạn đấy à? Sành Điệu là đoạn đầu phố Tràng Thi thôi, chứ chỗ Tràng Thi quán sứ của Quick thì chỉ có mỗi viện răng hàm mặt thôi nhá. Mấy người cười với Quick là mấy bệnh nhân vừa đi lắp răng giả về đang sung sướng cười khoe răng ấy. Không, làm gì có chuyện. Với cả không hiểu sao Quick đi ngoài đường cũng rất hay được mọi người hỏi đường nhá. Chắc tại trông mình thân thiện. Vâng, thế thì bây giờ xin mời Hoa hậu thân thiện đọc bức thư này đi, có liên quan đến việc hỏi đường ấy. Ok, chào anh chị. Hôm nay em cũng muốn kể cho anh chị và các bạn một câu chuyện của em. Chuyện này xảy ra năm em 19 tuổi. Ngày đó em ở Hà Nội luyện thi. Mọi người nói rằng ở Hà Nội một năm cho biết mùa đông. Và lần đầu tiên em đã biết về mùa đông như thế này. Hôm đấy em phải đi học lý thuyết lái xe máy tại một địa điểm trên đường Lý Thường Kiệt, không thuộc đường Hà Nội, trừ đường đến trường, biết thân biết phận. Lúc ở nhà em đã nghiên cứu bản đồ thật kỹ để tối đi học. Lúc đi thì không sao, nhưng lúc về mới thật gian nan. Đường đi sao quá khác đường về, toàn đường một chiều không thôi. Hà Nội mùa đông thật lạnh, đã thế trời lại còn mưa nữa chứ. Đối với một cô bé đến từ miền Nam ấm áp thì cơn mưa mùa đông quả là một thử thách. Mặc áo mưa, mắt cận thị, lại đi trong mưa, ôi. Có lẽ vì thế mà em đã bị lạc, cứ lang thang trên những con đường không quen, lạnh đến run cả người. Vừa đi vừa hỏi, cơn mưa cùng với cái lạnh của mùa đông như muốn kéo mọi người về nhà thật nhanh. Vậy nên, với những lời hướng dẫn ngắn ngủi, em càng đi càng lạc. Vừa lo vừa lạnh, em chẳng biết làm sao nữa. Chờ đợi một phép màu em sắp khóc rồi. Em cố gắng thêm một lần nữa, hỏi một người ngay cạnh em lúc đó, một thanh niên trẻ tuổi. Anh ơi, làm ơn chỉ cho em đường về Kim Mã được không ạ? Anh khẽ quay sang nhìn em, trông em lúc đó chắc là thảm lắm, chẳng khác gì lọ lem. Nước mưa đọng nhèm trên mắt kính, khuôn mặt như mếu, lại còn mặc cái áo mưa to đùng của bác em nữa chứ. Anh cũng như những người khác, chỉ cho em đường đi thế này rồi thế kia. Nhìn em vẫn ngơ ngác đáng thương, anh hỏi, em có đi được không? Em trả lời em cũng không chắc nữa. Và anh đã đề nghị dẫn em về đường Kim Mã. Khỏi nói lúc đó em mừng đến thế nào. Anh trò chuyện với em suốt cả dọc đường. Anh làm em quên đi nỗi sợ vì bị lạc và quên đi cả cái lạnh của cơn mưa mùa đông. Em biết được rằng anh từng học trường giao thông vận tải và nhiều chuyện vui khác nữa. Đại loại như cậu của anh cũng từng ra Hà Nội chơi Tết và chỉ ở nhà trùm mền thôi. Rồi thì anh từng vào Sài Gòn với một người bạn, hai người, kẻ lái xe, người ngồi sau và cầm bản đồ đi tham quan thành phố. Thế nhưng tên của anh thì anh đã quên, và em cũng chẳng thể nhớ để giới thiệu tên mình. Rồi thì con đường Kim Mã cũng hiện ra trước mắt. Em vui mừng rối rít cảm ơn và nói rằng từ đây em có thể tự về nhà mình ở Cầu Giấy. Tạm biệt xong em chỉ muốn phóng thật nhanh, nhưng khi vừa đi thì anh đuổi theo và nói, thế nếu muốn gặp lại em thì làm thế nào? Anh chỉ biết lúc đó em đã làm gì không? Người ta nói im lặng là vàng, nhưng chưa bao giờ em thấy sự im lặng lại ngốc nghếch đến thế. Em đã chỉ im lặng nhìn anh mà chẳng nói gì. Không hiểu tại sao em lại làm thế, do bất ngờ, do quá mừng vì tìm được đường về. Anh có lẽ đã nghĩ rằng em ngại nhưng không làm khó em thêm. Thôi thì thôi vậy. Anh đã nói thế rồi quay xe đi. Em chỉ biết nhìn theo rồi nói với một câu, cảm ơn anh lần nữa nha. Bay về nhà, mọi người chúc mừng em, chuyên gia đi lạc này đã tự tìm được đường về nhà. Khi đã ngồi trên giường, co ro cuốn chăn bông mà run lập cập, nhìn ra ngoài trời vẫn còn mưa. Nhớ lại lúc đó mới thấy mình ngốc ghê, nhưng đã quá muộn. Ngày hôm sau em lại đi học ở nơi đó. Lúc về cứ mong sao mình đi lạc vào con đường hôm qua để có thể gặp lại người tốt bụng. Nhưng may mà lại không may, lần này em đi đúng đường. Rồi đến ngày rời xa Hà Nội, trở về miền Nam ấm áp, xa Hà Nội và xa luôn cả câu chuyện mùa đông năm ấy. Từ đó cũng đã hơn một lần em quay lại Hà Nội, nhưng không thể nào tìm lại được điều mà em luôn thấy nuối tiếc. Sau này em vẫn còn đi lạc, và mỗi lần như thế lại nhớ về câu chuyện ngày nào. Mỗi kỷ niệm đi qua là một niềm hạnh phúc như còn đọng lại mãi, và em sẽ luôn ghi nhớ những câu chuyện nhỏ của riêng mình, bởi mỗi lần nghĩ đến thấy lòng mình thật ấm áp. Mỗi kỷ niệm như một ngôi sao, em muốn một bầu trời đầy sao để ngắm nhìn mỗi lúc buồn, những khi vui, hay cả những lúc cần một động lực để phấn đấu, để tiếp tục trên con đường mình chọn. Anh chị có thể giúp em chuyển đến nhân vật người tốt bụng trong câu chuyện trên ca khúc
Could have been của Tiffany, được không? Đây là lời nhắn của em. Cảm ơn anh lần nữa nha người tốt bụng. Cảm ơn đã đưa em về ngày hôm đó. Đến bây giờ em vẫn tiếc rằng mình đã không trả lời câu hỏi của anh. Nếu anh có nghe chương trình này thì hãy mail cho em ở địa chỉ draw_star@yahoo.com để em có thể viết lại phần kết cho câu chuyện của ngày hôm qua. Và cũng xin gửi tới bất kỳ ai đã từng tốt bụng đưa ai đó về nhà. Dù hôm đó trời không phải mùa đông, không có mưa thì các bạn vẫn thật là tốt. Cảm ơn anh chị đã lắng nghe câu chuyện của em gái Vũ Việt Anh. Tên giống con trai nên em là một người rất cá tính. Không có nhiều lúc em lại là em như lúc này đâu. Lãng mạn và hoài niệm. The flowers you gave me are just about to die. When I think about what could have been, makes me want to cry. The sweet words you whispered didn't mean a thing. I guess our song is over as we began to sing. Could have been so beautiful, could have been so right, could have been my lover every day of my life. Could have been so beautiful, could have been so right. I'll never want what could have been on a cold and lonely night. The memories of our loving still linger in the air, like the faded scent of your roses. Stay with me everywhere. Every time I get my hopes up, they always seem to fall. So what could have been is better than what can never be at all.